cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một miếng bọc trang trí hộp đựng khăn giấy với họa tiết sọc caro như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu ở đây mình sử dụng đó là len miêu bò, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn với 2 màu khác nhau. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 4 mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần mặt trên cho mình. Thì để móc phần mặt trên, trước hết đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 40 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên cho mình đủ 40 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1 2 3 và 4. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép trên hai chân móc. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ vừa đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu trắng cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim vào chân móc, kéo len qua một lần. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len màu trắng này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo chân mũi vừa mới gầy của len màu trắng qua hai đầu len của len màu xanh. Như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào 5 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc. Và đến chân mũi móc kép thứ 5 thì các bạn sẽ đổi sang len màu xanh cho mình. Và trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái len màu xanh này vào các chân mũi của len màu trắng, để lát nữa các bạn sẽ đổi màu len tiếp tục. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 40 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 4 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Và ở chân mũi thứ 5 thì các bạn sẽ đổi sang len màu xanh cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh này đâm vào 5 chân móc kế tiếp, đó là từ chân móc thứ 6 cho đến chân móc thứ 10, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép, và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu lên cho mình một lần. Và các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa móc lên cho mình một mũi móc kép và vừa đổi sang len màu trắng cho mình bằng cách là đâm vào chân mũi cuối cùng của mũi móc xích thứ tư, tính từ dưới tính lên. Sau đó thì kéo len qua. Tiếp tục đó là các bạn sẽ kéo len màu trắng qua. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Và cách móc dòng thứ ba chỉ khác ở dòng thứ nhất ở một chỗ là vị trí màu len thay đổi, là các bạn sẽ bắt đầu móc màu trắng trước, sau đó là đến màu xanh.
Còn lại cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư này thì các bạn sẽ tạo phần lỗ để rút khăn giấy. Thì để tạo được phần lỗ này, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 10 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 20 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bắt đầu móc phần thứ nhất của dòng thứ tư, và cách móc sẽ tương tự giống như là cái dòng bên dưới mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ móc cho đến hết chân mũi thứ 10, sau đó thì kết liền lại cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua phần thứ hai và bắt đầu móc phần thứ ba cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần thứ ba của dòng thứ tư rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình phần thứ ba của dòng thứ năm, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất của dòng thứ tư mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba của dòng thứ năm. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba của dòng thứ năm rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 20 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 20 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi len màu trắng cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, tiếp tục đâm vào phần thứ nhất này và móc lên cho mình các mũi móc kép. Và cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần thứ nhất của dòng thứ năm rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 6, và bắt đầu từ dòng thứ 6 trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cái dòng bên dưới mình đã hướng dẫn. Đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình một lần, và cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí màu len cho mình một lần, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ được giữ nguyên là 40 chân mũi. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 8. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi thì các bạn đã móc xong phần mặt trên. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân cho mình. Thì để móc được dòng thứ nhất của phần thân, trước hết đó là các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai, sau đó là cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư.
Thì cách móc cạnh thứ nhất của dòng thứ nhất nằm ở phần thân sẽ tương tự giống như là các dòng của phần mặt trên, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 40 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc cạnh thứ hai cho mình. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào để móc cạnh thứ hai thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của móc kép. Và để cho mỗi màu luôn có 5 mũi móc kép thì ở cạnh thứ hai này các bạn sẽ tăng mũi ở chân mũi giao nhau giữa hai màu. Cụ thể là các bạn sẽ móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 20 chân mũi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cạnh thứ ba và cạnh thứ tư. Thì với cạnh thứ ba thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Còn cạnh thứ tư thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là cạnh thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây. Sau thì kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang lên màu trắng này, đâm vào 5 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép trên 5 chân móc, bắt đầu từ chân mũi thứ hai trở đi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần mặt trên mình đã hướng dẫn, đó là cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí màu lên cho mình một lần, và với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ giữ nguyên là 120 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 7. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân, và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã khâu xong những đoạn len bị thừa nha. Sau khi mà các bạn đã khâu xong những đoạn len bị thừa rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một miếng bọc trang trí hộp đựng khăn giấy với họa tiết sọc caro như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.